được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả quý vị đã dành chút thời gian quý báu của mình để đến tham dự chương trình của lễ ra mắt thương hiệu và sản phẩm Inoi trong buổi tối ngày hôm nay. Chào Vietnam. I am so happy to be back in Vietnam. I've been here many times and introducing to you a new brand to the market. But before I do that, I want to extend my heartfelt gratitude on behalf of Inoi to PHTD for the partnership. I will try to be not so boring and go through the marketing support we are going to provide for the Vietnamese market. Coi cái phục vụ về cái giải pháp tài chính kết hợp trong hiện họ. Và kính thưa toàn thể quý vị, chính thức ký kết hợp tác chiến lược giữa PHTD và Inoi sẽ được bắt đầu ngay bây giờ. 3, 2, 1.